Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 153, ngay khi Vương Lâm vừa tới cánh cửa của tàng phẩm các thì bất ngờ một gã trung niên xuất hiện quát: "Không phải người của tứ tộc mà dám xông vào cấm địa, bỏ mạng cho ta." Dứt lời, công kích của người kia liền phóng về phía Vương Lâm. Thấy thế, Vương Lâm lập tức lùi lại vỗ tay chống đỡ. Khoảnh khắc va chạm, một tiếng nổ ầm ầm bạo phát. Tuy nhiên, ngay sau một đòn đó, người áo đen đã liền gọi một đạo thiên lôi từ trên trời đánh xuống. Thấy vậy, Vương Lâm vung tay kết ấn, đồng thời trên miệng quát: "Nơi đây là lôi tiên giới, tàng phẩm các này là nơi cất giữ đồ vật của tiên giới, vì sao tứ đại gia tộc các ngươi có thể đến, còn ta thì lại không thể?" Dứt lời, Vương Lâm xuất nguyên thuần thành một con lôi long há miệng nuốt chửng đạo tiên lôi. Sau đó, lôi long phun ra đám đất cát biến thành một mảnh vỡ lại ấn đè xuống. Thấy vậy, người áo đen giơ tay chống đỡ, một đòn phóng ra đồng thời nói: "Không có tư cách." Tuy nhiên, pháp thuật của hắn ra, nó liền bị đại ấn đẩy lùi xuống mặt đất. Cũng vì vậy, kẻ này đã bị phản chấn khiến hắn thổ huyết. Không chậm trễ, kẻ này lập tức quay đầu tháo chạy về lầu các rồi hô lớn: "Còn chưa ra tay!" Thanh âm hắn vừa dứt, ba tu sĩ dương thực còn lại lập tức rời các, bay đến đứng cùng người áo đen tạo thành thế vây công. Nhìn bốn kẻ này, Vương Lâm chỉ liếc mắt lạnh lùng quát: "Để ta qua hoặc là chiến, nếu không, cho dù ta bại thì bốn người các ngươi cuối cùng cũng sẽ bỏ mạng một nửa. Ngoại trừ là tu sĩ Khuyên Niết, nếu không có tư cách đi vào trong tàng phẩm các." Dứt lời, gã vừa bị đả thương hồi phục khí lực, hắn liền phóng phi kiếm màu đỏ tấn công. Ba người còn lại đồng thời ra tay, hai người thi triển đồ hình âm dương xoay tròn, người còn lại tạo ra một cơn lốc xoáy. Vương Lâm lùi lại rồi đánh mảnh vỡ đại ấn ra nghênh chiến. Thấy thế, hai tu sĩ lập tức dùng đồ hình âm dương chống đỡ đại ấn, hai người còn lại mang theo lốc xoáy và phi kiếm trực tiếp lao đến tấn công Vương Lâm. Vương Lâm liên tục lùi bước rồi đột ngột thuấn di biến mất. Một giây sau, đã liền xuất hiện ngay sau lưng người áo đen. Người áo đen giật mình quay lại điều khiển phi kiếm lao tới. Vương Lâm đưa tay chỉ tới, quát khẽ: "Định!" Cả người áo đen lẫn phi kiếm lập tức bị khựng lại bất động. Vương Lâm tiến đến điểm một chỉ vào mi tâm đối phương, khiến thân thể người áo đen sụp đổ. Nguyên thần người áo đen vừa thoát ra định tháo chạy thì bị côn cực tiên cuốn lấy làm thất thoát lượng lớn nguyên khí. Thấy người tạo lốc xoáy lao đến giải cứu, Vương Lâm biến ảo thú cốt trên mu bàn tay xông ra ngăn chặn. Cùng lúc đó, hắn vỗ túi trữ vật thả tôn hồn phiên, tạo thành màn xương đen nuốt chửng nguyên thần của người áo đen. Sau khi thu nguyên thần của người áo đen và dùng xương đen bao phủ phạm vi trăm trượng, Vương Lâm cất giọng quát: "Ta muốn vào tàng phẩm các." Nghe vậy, hai tu sĩ đang chống đỡ mảnh vỡ đại ấn chưa kịp lên tiếng thì tu sĩ tạo lốc xoáy đã kinh hãi lùi lại. Thú cốt trên tay Vương Lâm tản ra sát khí ngập trời, biến cơn lốc xoáy cùng tay phải của hắn thành màu xám như tượng đá. Tu sĩ này lập tức tự chém đứt tay phải, rồi lùi ra nghìn trượng thổ nạp, nhưng màu xám vẫn lang sang tay trái. Trong cơn tuyệt vọng, hắn xuất nguyên thần bỏ lại thân thể đã hóa thành tượng đá. Vương Lâm nhìn hai tu sĩ còn lại, cất giọng bình thản nhưng lạnh như băng quát: "Hứa Mỗ muốn hỏi các vị một câu, ta có tư cách không? Đạo hữu có thể có được những thần thông và pháp bảo như vậy, cũng không phải là hại người vô danh, mong rằng hãy lưu lại tục danh. Ta, Hứa Mộc. Hứa đạo hữu tuy chưa đạt tới Khuyên Niết kỳ, nhưng với thực lực của ngươi, bọn ta cũng không thể ngăn trở, có tư cách để đi vào tàng phẩm các. Nếu Hứa đạo hữu không phải là người của Hứa gia ở Đông Lâm Tinh, tại hạ đại diện cho Trần gia, mời đạo hữu trở thành trưởng lão khác họ của Trần gia. Việc này không phải là không thể, chỉ có điều hiện tại, mục tiêu của Hứa Mỗ là tàng phẩm các, mong ba vị đạo hữu tác thành." Nghe vậy, ba tu sĩ nhìn nhau rồi thở dài. Sau đó, bọn họ lập tức cùng nhau thi triển thuật mở tam phẩm các. Tòa lầu các bốn góc rung chuyển, các đầu sừng chùm lại, phát ra ánh sáng dịu nhẹ và mở ra một quang môn hình bầu dục. Đến đây, một lão tu sĩ cất giọng nói: "Hứa đạo hữu, tộc nhân Trần gia đã tiến vào tam phẩm các này không dưới 100 lần, thu được tiên thuật là phải dựa vào cơ duyên, kiên trì ở bên trong càng lâu, tiên thuật đạt được sẽ càng quý báu, tại hạ mong Hứa đạo hữu sẽ có thể có thu hoạch." Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu, hắn liền thu hồi pháp bảo rồi bước qua cánh cửa tiến vào bên trong tàng phẩm các. Sau khi hắn đi vào, ba người bên ngoài đứng bàn tán về thực lực của Vương Lâm. Quả thực, bọn họ rất muốn tới kéo Vương Lâm gia nhập gia tộc của mình. Về phần Vương Lâm, hắn bước vào một không gian sương mù tối tăm vang vọng tiếng thì thào. Sương mù ngưng tụ thành một hình người bình thản, giơ lòng bàn tay ra trước mặt hắn để kiểm tra tu vi. Vương Lâm tiến tới áp tay vào lòng bàn tay người sương mù. Sau khi luồng lực chạy quanh cơ thể, một giọng nói trầm thấp vang lên nói: "Bát phẩm thượng tiên có thể đi vào tầng 4 của tàng phẩm các, dựa vào cơ duyên lựa chọn tiên thuật." Thấy người sương mù sắp tiêu tan để đưa mình lên tầng 4, Vương Lâm nảy ra ý định táo bạo. Hắn lập tức lấy bảo tháp ra, giải phóng nữ thi Thanh Sương nằm trong tháp, rồi dẫn dắt tay nữ thi chạm vào lòng bàn tay người sương mù. Thân ảnh sương mù lập tức khựng lại run rẩy, rồi cất giọng: "Cửu phẩm tiên quân có thể đi lên tầng thứ 9 của tàng phẩm các để tra cứu tiên thuật." Đến đây, Vương Lâm hưng phấn thu Thanh Sương vào bảo tháp. Chớp mắt sau, sương mù biến mất, nó hóa thành một cầu thang đưa hắn thẳng tiến lên tầng cao nhất. Ở bên ngoài tàng phẩm các, ba lão già bất ngờ chứng kiến cảnh tượng hy hữu, lần lượt từ 1, 5, 7 cho đến đủ 9 đạo cầu vồng hào quang xuất hiện dọi thẳng lên không trung từ tàng phẩm các. Cả ba kinh hãi đến ngơ ngác, bởi từ trước tới nay, ngay cả các lão tổ gia tộc cũng chỉ lên tới tầng thứ 8, chưa một ai có thể bước chân vào tầng thứ 9.
Trong khi đó, Vương Lâm bước hết bậc thang cuối cùng và đặt chân vào một gian lồng các nhỏ ở tầng 9. Vách tường nơi đây xếp mười mấy ô gỗ chứa tiên ngọc phát ra ánh sáng dịu nhẹ. Ngay chính diện trong một bức họa vẽ một cái cây có nửa bên lá khô vàng, dưới gốc cây có một đồng tử đang khoanh chân ngồi. Góc trên bên trái bức tranh ghi một câu thơ: hô phong hoán vũ, tác đậu thành binh, địa liệt sơn băng, âm nguyệt hữu tình. Đọc đến đây, Vương Lâm liền rơi vào trầm ngâm, hắn vẫn không hiểu ý nghĩa của từng chữ này. Bởi vậy sau một hồi, hắn bắt đầu quan sát gian phòng đơn sơ. Ở giữa gian phòng chỉ có một bộ bàn ghế đá. Khi Vương Lâm tiến lại gần cẩn thận kiểm tra, hắn sờ thử thì kinh ngạc nhận ra tay mình xuyên thấu qua chiếc bàn này. Hắn tiếp tục quay sang kiểm tra các ô vuông gỗ chứa tiên ngọc hai bên vách tường thì phát hiện tất cả tiên ngọc cũng đều là hư ảo. Đến đây, Vương Lâm nở nụ cười khổ vì nhận ra mọi vật phẩm trong gian phòng này đều chỉ là ảo ảnh xem được chứ không thể chạm vào. Đến đây, hắn mới lẩm bẩm, nếu sớm biết như vậy, không bằng đi tới tầng thứ 4, chỗ đó tuyệt đối sẽ không như nơi này. Dù vậy, Vương Lâm không chấp nhận việc rời đi tay trắng. Hắn phân tích rằng tầng 9 do tiên quân lên tới chắc chắn không đơn giản, màn hư ảnh này có thể cần cảnh giới cao hơn mới lấy được, nên bức họa treo trên tường rất có thể chính là mấu chốt. Nghĩ đến đây, Vương Lâm khoanh chân ngồi xuống, tập trung toàn bộ tâm thần ngắm nhìn bức tranh để tìm kiếm manh mối. Sau một thời gian yên lặng cảm ngộ, Vương Lâm mở mắt ra và thì thào: không đúng, luôn có một tầng ngăn cách khiến cho ta không thể thật sự dung nhập vào trong bức tranh. Nói rồi, hắn rời ánh mắt sang hình ảnh đồng tử dưới gốc cây. Ban đầu, đứa trẻ chỉ khoanh chân thổ nạp, nhưng giờ đây, hai tay nó lại đang bấm quyết. Vương Lâm lập tức tập trung theo dõi kỹ lưỡng. Trong suốt 7 ngày tiếp theo, Vương Lâm quan sát không chớp mắt và nhận ra cứ mỗi 2-3 canh giờ, thủ ấn của đồng tử lại biến hóa một chi tiết rất nhỏ. Hắn ghi nhớ toàn bộ từng cử chỉ thủ ấn vào trong lòng. Đến ngày thứ 8, Vương Lâm bắt đầu dùng hai tay bắt chước đánh ra toàn bộ chuỗi thủ ấn vừa học. Ngay khi từng đạo thủ ấn xuất hiện, cả gian lầu cát bỗng nhiên chấn động dữ dội. Vương Lâm giật mình dừng lại nhìn quanh, sau đó tiếp tục tăng tốc đánh thủ ấn. Gian phòng rung chuyển như thu nhỏ lại rồi dừng hẳn. Vương Lâm không bỏ cuộc, ánh mắt dán chặt vào bức họa, tay bấm quyết càng lúc càng nhanh, khiến thân thể hắn dần tan biến, tâm thần hòa làm một với bức tranh. Đến thủ ấn cuối cùng, một tiếng nổ ầm ầm vang lên trong đầu, khiến hắn hoa mắt, choáng váng rồi ngã sõng xoài ra sàn. Trong cơn chấn động nguyên thuần, Vương Lâm mở mắt ra thì thấy mình đã đứng ở một khoảng hư vô. Phía sau hắn là cây đại thụ lá vàng lay động trong gió sạt sạt. Cúi đầu nhìn lại, hắn phát hiện bản thân đang khoanh mặc đạo bào đã biến thành chính đồng tử bên trong bức tranh. Nhìn lên không trung phía bên phải, những dòng chữ hô phong hoán vũ, tác đậu thành binh, địa liệt sơn băng, âm nguyệt hữu tình hóa thành từng giọt mực rơi xuống như mưa. Hư vô tiêu tan, vô số bóng người mờ ảo xuất hiện quanh chân ngồi vây quanh Vương Lâm. Tiếng bàn luận xôn xao nổi lên khắp nơi nhưng nghe không rõ lời. Ngay sau đó, không gian im bặt, một nhân ảnh mờ ảo tỏa ra uy áp mạnh mẽ, bước ra từ hư vô, khoanh chân lơ lửng trên không trung và cất tiếng giảng nói: hôm nay Tiêu Giao Tử vì tam phẩm các mà lần đầu vẽ tranh, tiên quân sẽ chấp đề tựa, còn ta phụng mệnh đến đây để thưởng thức. Mời chúng tiên bạn bè tụ hội, lúc vẽ tranh nghe ta giảng đạo, đạo của ta là như thế này. Nói rồi, người đó nâng tay phải lên tạo ra một luồng gió đen tràn ngập bầu trời, biến hóa thành 9 con hắc long gầm rú reo rắc hơi lạnh diệt sát sinh linh. Tiếp theo, người đó cất lời nói: đây chính là hô phong hoán vũ, đạo lý rất đơn giản, hô phong là như vậy, thổi tắt hàng vạn ngọn lửa sinh linh. Thanh âm vừa dứt, Vương Lâm lập tức chịu đựng cơn đau xé rách, nguyên thần bị nát vụn tản ra ngoài. Đúng lúc này, một luồng lực dịu dàng xuất hiện cuốn lấy nguyên thần hắn, một giọng nói vang lên: thuật của tiên đế không giống như người thường, thuật hô phong này bản quân sẽ lấy làm đề, viết lên bức tranh của Tiêu Giao Tử, các bức tranh này lên tầng thứ 9 của tam phẩm các. Sau này, nếu có người có chút tiên duyên sẽ tự tiến nhập vào bức tranh để cảm ngộ, có hiểu ra được thuật này hay không thì còn phải xem tiên duyên thế nào. Thanh âm vừa dứt, bên trong nguyên thần của Vương Lâm bị dùng như mực nước để đề lên hai chữ hô phong. Ngay lập tức, một lực lượng mạnh mẽ đẩy hắn văng ra khỏi bức tranh, quay trở lại thân thể đang nằm trên sàn lầu cát. Vương Lâm bừng tỉnh mở mắt, lòng tràn ngập kinh hãi khi dư âm từ bức tranh vẫn văng vẳng bên tai. Hắn hít sâu một hơi, nhìn lên bức tranh và thốt lên nói: đây chính là tiên duyên sao? Đến đây thì hết tập 154 tiên nghịch. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút ở những tập tiếp theo để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.